Hàng ngày, vào buổi sáng, tôi thường dậy lúc 7 giờ. Sau khi đánh răng, rửa mặt và ăn sáng, tôi đi bộ ra trạm xe buýt gần nhà để đi làm. Trên đường đi, tôi hay gặp vài người hàng xóm cũng đang vội vã đi làm hoặc đưa con đến trường. Thỉnh thoảng, chúng tôi chào hỏi nhau. Chỉ vài câu ngắn gọn, nhưng cũng đủ để cảm thấy ấm áp và gắn kết. Công việc của tôi khá bận rộn, nhưng cũng nhiều điều thú vị. Tôi làm việc trong một văn phòng nhỏ, cùng với khoảng 10 đồng nghiệp. Mỗi người một tính cách, nhưng nhìn chung ai cũng thân thiện và sẵn sàng giúp đỡ lẫn nhau. Chúng tôi thường làm việc nhóm để giải quyết các dự án khó. Lúc nào gặp vấn đề, tôi cũng có thể hỏi đồng nghiệp và nhận được những lời khuyên hữu ích. Chính điều đó khiến tôi cảm thấy thoải mái và có động lực để làm việc mỗi ngày. Giờ nghỉ trưa, tôi hay ra ngoài ăn cùng một vài người bạn ở công ty. Quán ăn ngay gần văn phòng, giá cả phải chăng, lại có nhiều món ngon. Vừa ăn, chúng tôi vừa trò chuyện về đủ thứ chuyện, từ công việc cho đến phim ảnh, du lịch. Buổi chiều, khi trở về văn phòng, tôi thường cảm thấy dễ chịu hơn, có thêm năng lượng để tiếp tục công việc. Kết thúc một ngày làm việc, tôi trở về nhà khoảng 6 giờ tối. Sau bữa cơm cùng gia đình, tôi dành thời gian đọc sách hoặc xem bộ phim ngắn. Có hôm, tôi đi dạo quanh công viên gần nhà để thư giãn. Dù cuộc sống bận rộn, tôi vẫn cố gắng giữ cho mình thói quen cân bằng, vừa làm việc chăm chỉ, vừa tận hưởng những niềm vui nhỏ bé hàng ngày.